Thì ở cái video trước cũng có hai bạn đề xuất cho mình làm một nhân vật mới rồi, mình cũng cảm ơn hai bạn ha. Một là nhân vật ra trong game Liên Quân, một tựa game mà hút máu mà bạn chửi hoài bạn vẫn chơi á. Gặp mình game nào mà hút máu quá mình nghỉ bạn, không chơi làm cái gì, vừa tốn tiền vừa tức dung làm cái gì. Còn thứ hai á là một bạn đề xuất là nhân vật người chuột cầm kiếm. Ý bạn này là kiểu là nhân vật kiếm sĩ chuột các bạn ha, tộc người thú á, giống như bạn vừa rồi đề xuất cũng là một nhân vật tộc người thú dạng hổ. Mình sẽ chỉ cho mấy bạn nhận biết những cái tộc như thế này ha, để sau này mấy bạn có đề xuất cho mình, mấy bạn có dễ viết ha. Với lại mấy bạn cứ comment đại dài dài bạn chả sao ha, càng nhiều chi tiết mình đọc á, thì mình dễ làm ra cái nhân vật đó ha. Với lại cũng một số bạn kêu mình cho coi những cái mô hình trước giờ mình làm, thì mình cũng có thiết kế một cái tủ kiến như thế này, mình đựng các mô hình của mình tự làm. Thì cũng có một số mô hình mình mua, nhưng mà đa số là mình làm ha. Thì mình nói với bạn cũng không cần các mô hình dạng như cái chục triệu, cái trăm triệu làm gì, cái đó tùy điều kiện kinh tế mà mình chơi. Với lại cái tụi mình cũng là cái dạng hàng lý mịt, kiểu giống như là có con đó là sẽ không có con thứ hai, thì mình sẽ sưu tầm như thế này ha. Với lại sau này mấy bạn có tạo được một cái nhân vật nào đó thì mấy bạn nếu mà up trang cá nhân của bạn phải ngại, hoặc là không có ai chơi cùng á, thì bạn có thể gửi qua trang Facebook mình ha. Mình sẽ giới thiệu ở các clip của mình á là những tác phẩm của các bạn. Nếu các bạn có cốt truyện gửi cho mình là càng tốt á. Thì cái kênh mình tuy nó nhỏ rồi cũng mấy chục người xem thôi, nhưng mà đại khái cộng đồng mình phải tạo từ từ bạn ha. Với lại một khúm nhỏ nhỏ gì vui chơi cũng được, từ từ mới lớn mạnh. Chứ nhiều khi mà nó lớn quá, nhiều khi bạn gửi về cũng không có thời gian đọc bài của các bạn thôi. Lúc mà nó nhỏ nhỏ gì chơi mới vui nè. Rồi chào bạn đến kênh của mình ha, mình là Rubo. Dạo này mình đã set up các bạn làm việc của mình lại ha, cho mình có thể quay được nhiều góc quay, rồi mấy bạn có thể dễ nhìn hơn ha. Với lại các bạn được nhìn ngắm nhan sắc của mình nè. Thì cái ưu điểm lớn nhất của mình chính là nhan sắc các bạn, còn cái khuyết điểm lớn nhất của mình cũng chính là cái độ ảo tưởng các bạn ha. Trời ghê chưa? Ghê chưa? Ghê chưa? Đầu tiên mình sẽ chuẩn bị thanh kiểm hộp như thế này các bạn. Tụi mình quấn vô thôi chứ không gì ha. Lấy giấy bạc để mình kết hợp lại ha. Giờ cái đó mình sẽ dùng đất sét để mình thắp lên nhân vật ha. Rồi nó sẽ được như thế này các bạn. Giờ thế đó mình sẽ khoét một đầu nhỏ trên cái lỗ này ha. Ở đây mấy bạn có thể làm cái phần tổng thể đầu từ từ luôn ha. Đó, các bạn làm cái đầu con chuột nó dài dài xíu bạn ha. Thì bạn thấy mấy con chuột cái mặt nó hơi dài dài nhọn nhọn ha. Đó, làm cái xương nó xíu mình sẽ bao đất cho thêm ha. Rồi đây mình sẽ chích một lỗ nữa, để xíu mình làm đuôi của nó bạn. Đất này mình nói rồi, nó phải đất sét thông thường. Nó cứng lại rồi nó như là xi măng ha. Rồi tới đây đất nó vẫn còn chưa khô, các bạn có thể tạo thế đứng cho nó ha. Đó. Để trước khi mà nó khô ha, các bạn thích nó đứng sao thì tạo ha. Làm láng cái bề mặt này xíu này, dùng cái đầu nó mịn màng như này làm láng này. Thì chút nó cũng có mặc đồ, cũng có những cái chi tiết dãy dốc, nhưng mà bây giờ mình cứ làm láng trước đi. Còn cái xíu nữa nó mặc đồ cái chi tiết nào thì mình làm nhăn nhéo sao, bây giờ mà canh trước thì hơi khó. Rồi ở đây mình có chia cái phần đùi với phần bắp tay rồi ra các bạn. Đó, mình thấy không? Đó, mình có khắc mình đánh dấu sẵn nha. Đó, tới đây là cái phần hết phần vai ha, tới đây tới phần cánh tay rồi ha. Giống như là đây phần đùi này nhỏ hơn ha, bóp lại nhỏ hơn thành cái phần cổ chân. Rồi giờ tụi mình sẽ đi gắn cái bàn tay bàn chân của nó vô các bạn. Thì kiểu mà tròn tròn nhỏ nhỏ thôi như thế này. Đó. Rồi mình sẽ cắt một thanh kẽm nha bạn. Rồi bạn uống quanh những bạn uống luôn. Gắn vào đây để làm cái đuôi con chuột nha.
mình đắp đất sét vô làm cái đuôi thế này đó. Thì cái đuôi này nhìn hơi hướng nhìn giống con chuột nhảy vậy ha. Thì cái con chuột nhảy cái đuôi dài đó, bạn nào chưa biết con chuột nhảy thì có thể lên Google coi thử nha. Đây mình sẽ làm cái lông đuôi nó bằng cách tỉa vậy nè. Rồi nó như thế này vậy, đuôi hơi giống đuôi sư tử ha. Mình thấy mấy con chuột nhảy nhìn nó cũng đẹp hơn con chuột thường này, nên mình lấy hình tượng con chuột nhảy nha. Rồi cái đó mình sẽ đi chỉnh phần bắp tay bắp đùi lại xíu này. Rồi tụi mình sẽ được một lớp lông chuột đó các bạn ha. Còn mấy cái chỗ trong đây xíu tụi mình đắp áo quần thì cũng hạn chế, không cần đắp cũng được ha. Như thế này nha. Rồi cứ khứa vậy là ra thôi, đơn giản mà. Thì sau này các nhân vật kiếm dạng như thế này ha, thì các bạn có thể xét nó vô làm hệ kiếm sĩ ha. Thì hệ kiếm sĩ thì trong nó bao gồm đỏn kiếm, trường kiếm, rồi đỏn đao, trường đao, đại đao chẳng hạn ha. Đó, thì trong đó nó phân nhánh ra nhiều nữa ha. Thì có thể các bạn gặp chung hình kiếm khách, kiếm sĩ rồi ha. Rồi những các nhân vật mà kiểu giống như là phạm vỡ đô con, rồi xài bao tay, găng tay, búa rồi hay chùy rồi các vũ khí mà dạng hạng nặng các bạn ha, thì có thể gọi là đấu sĩ ha. Còn cái này để nhận biết sao thì nói thiệt á, nếu mà bạn xem phim hoặc là chơi game nhiều, hoặc là đại khái là các bạn có thể tìm hiểu về lịch sử ha, và các dạng vũ khí thì các bạn sẽ biết thôi. Ngoài ra còn có như dạng như cung thủ nè, rồi pháp sư đủ thứ nè. Nói chung mấy đó mấy bạn cứ thấy phim ảnh rồi game rồi lịch sử người ta nhắc nhiều, cái đó thật ra cũng không cần học nhiều, các bạn coi riết các bạn tự nhớ luôn ha. Rồi tới đây mình sẽ thiết kế áo quần chân vật ha. Mình nghĩ chắc mình sẽ thiết kế theo kiểu cổ trang xíu này. Những cái màu sắc nè, ví dụ các bạn không nhớ màu hết tên các màu sắc cũng được các bạn, tại thực chất mình cũng không nhớ hết cái tên màu sắc đâu. Chủ yếu mấy bạn nhớ cái màu này màu gì, khi mà người ta chỉ vô người ta kêu bạn sơn, hoặc là bạn nhìn thấy mô hình đó thì bạn sơn được là được ha. Giống như kiểu mà các chất hóa học nó bị mất nhãn rồi mấy bạn tự biết vậy ha, đặt miễn sao bạn nhớ được rồi ha. Còn màu sắc thì các bạn chỉ cần nhớ một số màu cơ bản thôi ha, là được rồi. Thì thật ra cách học màu này á, là của người Nhật các bạn ha, nó có thiệt ha, chứ không phải là mình chế rồi ha. Nhưng mà mới lúc đầu mình cũng vậy bạn, mình học theo cách đó, thì vô tình mình mới biết là thì ra cách dễ học nhất là không cần phải nhớ tên các bạn chính xác ha, mình chỉ cần nhớ cái mặt màu chính xác là được rồi. Rồi cơ bản là xong các bạn. Thì tới đây các bạn muốn trang trí quần áo gì thêm các bạn cứ trang trí ha. Rồi bây giờ mình sẽ làm cái đầu của con chuột ha. Có một số bạn cũng nói với mình là không có năng khiếu làm cái này. Thật chất mấy cái này làm nếu mà mình làm những mô hình cơ bản đơn giản này thì nó cũng không cần phải có năng khiếu gì bạn ha. Nó giống như là một trò giải trí chứ không có gì ha. Ok, vậy là xong các bạn. Đó, giờ mình chỉ cần làm mấy ngón tay, ngón chân với con kiếm là xong ha. Rồi, về ngón chân của nhân vật thì mình nghĩ gắn 2 móng đơn giản vậy thôi ha. Rồi, hôm nay mình cũng sẽ thiết kế cây kiếm của nhân vật này các bạn. Để ông lấy Lego gắn hoài cái mấy bạn lại nói mình không biết làm, chết luôn ha. Ok.
Rồi mình đã mài cho nó nhẵn nhụi rồi, thì công đoạn này hơi tốn thời gian xíu rồi. Rồi mình sẽ tiếp tục gắn cái phần chui cho nó. Ở đây các bạn muốn thiết kế cái kiếm sao các bạn thiết kế không? Thì này mình thiết kế theo ý mình ha. Một chút nữa các bạn muốn sơn vẽ với bạn sơn nha. Rồi mình sẽ dán cái sắt vô cho con chuột nó cầm ha. Mình đã dán vô xong các bạn. Rồi thấy không? Chắc cú luôn ha. Thì đây mình có thêm cái chi tiết cái ba lô. Rồi giờ mình sẽ làm cái ngón tay như cái ngón chân của con chuột luôn ha. Các bạn muốn làm 3 ngón hay 2 ngón thì cũng được ha. Chuyện tương tự như nãy rồi gắn vô ha. Rồi vậy là mình đã hoàn thành đó bạn ha. Cái này là kiếm sĩ chuột đó, nhìn cũng cute kiểu giang hồ đi chu du đúng không, giống như mấy cái game mà phiêu lưu ha, nhìn cũng độc ha. Rồi bây giờ mình sẽ đi rửa mô hình rồi mình sẽ sơn nó lên ha. Thì sau này mình cũng muốn tạo ra một bộ cờ mà dành cho tất cả các chân chơi mô hình đó đều chơi chung được với nhau ha. Giống như cờ vua, cờ tướng, cờ cá ngựa các bạn thấy chẳng hạn. Thì bây giờ trước mắt thì tụi mình có thể thiết kế lại bộ bàn cờ của tụi mình theo ý thích của tụi mình đó, nhờ có đất sét như thế này. Còn cái chuyện mà bộ cờ của mình đó thì còn xa xôi lắm bạn ạ. Rồi vậy là mình đã sơn xong các bạn đó. Mình chỉ cần thiết kế áo đơn giản như vậy ha. Rồi trên đây mấy bạn muốn vẽ như mấy bạn vẽ đó, mình cũng vẽ sơ sơ đại khái này ha. Đó. Mình đã ra được kiếm sĩ chuột ha. Rồi bây giờ mình sẽ xịt cái sơn bảo quản này lên bạn đó. Cái sơn mình hay giới thiệu với bạn những cái clip trước á, để cho cái mô hình của mình nó không bị bám bụi bám mốc được ha. Rồi clip ngày hôm nay tới đây là kết thúc các bạn. Hy vọng các bạn sẽ thích và like share giùm mình ha. Và bây giờ sẽ có một số hình ảnh cho các bạn xem ha.